Hello và xin chào mọi người. In this video, we are going to talk about Gans technology in agriculture. Trong video này mình sẽ nói về công nghệ Gans và nông nghiệp. The first thing that people need to understand to be successful is that you have to have basic understanding of agriculture or farming. I would recommend for new people to understand Korean natural farming and Jadam, which is more work in alignment with Mother Nature and how to help bring everything back into balance. Đầu tiên là mình đề nghị những mấy người mới không hiểu về nông nghiệp phải học nông nghiệp cơ bản. Phải biết về nông nghiệp mới áp dụng công nghệ Gans được để hiệu quả nhất. Nhất là học về phương pháp nông nghiệp của tự nhiên của Hàn Quốc và Jadam. Mấy đó là thực tế và dễ hiểu. There is really no big secret in farming except with plasma culture or with Gans technology is that you have to understand about farming because we are replacing traditional inputs in a different state. We are not doing anything new except find a few things, but for the most part, we replace traditional minerals and other supplements with Gans technology of equivalent value, meaning trong nông nghiệp áp dụng công nghệ Gans nó không có phải đặc biệt gì mấy, mình chỉ biến đổi cái dung dịch và cái dinh dưỡng mình dùng trong trạng thái khác. Thí dụ đi, nước biển thì muối thì mình không dùng muối, mình dùng biến trong trạng thái thứ 5, trạng thái thứ 4 của nano chứ mình áp dụng. There are only a few basic fundamental things about farming. So in order to do successful, we have to have a basic foundation. After that, there is one thing in farming that we need that from traditional inputs don't have. That is to balance the emotion and the soul of the plants and animal. To do that, we understand about plasma technology, Gans technology. Zinc balance the emotion for us as human beings, and CO2 balance the physicality. For animals, the same thing. But for plants, zinc balance the soul of the plants, according to Mr. Kesh, and sulfur balance the emotion, and CO2 balance the physicality, and magnesium is the blood of the plant. So when we have all those components, the plant will be much healthier. But the most important thing is to establish a connection, to have a 30% increase in growth, and to have a 300% increase in growth is due to connection. We have to establish a connection to the plant, animal, or people with the Gans technology, and that connection is the amino acid on top of the Gans when we make it. So when we use the Gans technology with the amino acid on top of to establish connection with the animal, plants, or human, the difference is exponential. So we can either have 30% or mediocre or less in result of increasing production of value to compare to 300%, which we have to establish a connection, a bonding. Thì trong công nghệ Gans với nông nghiệp chỉ có một cái là khác là mình phải làm sao để cân bằng cảm xúc và linh hồn của cái cây và con thú vật và con người. Thì kẽm sẽ ổn định cảm xúc cho con người và thú vật, và kẽm là sức mạnh của linh hồn của mấy cái cây, thì mình thỏa mãn linh hồn của nó qua kẽm. Thì cái cây thì thú vật và con người là CO2 là giúp cân bằng cơ thể. Đối với mấy cái cây thì lưu huỳnh là sức mạnh của cảm xúc của nó, thì mình dùng lưu huỳnh giúp cho cân bằng cảm xúc, và CO2 là cân bằng cơ thể của nó. Và máu của nó là magie, thì có thể dùng đó để giúp cho nó cân bằng trở lại một phần nào đó.
Nó đơn giản như vậy, nhưng để muốn được kết quả của 30% hay là 300%, nó khác biệt về tạo được một cái kết nối. Kết nối đó là những cái acetamin trên cái dung dịch khi mình làm trong lò phản ứng, khi mình làm gas, ở trên có cái acetamin của nó, mình chỉ cần dùng một tí thôi để tạo được một cái kết nối cho cái hiệu quả hơn rất là nhiều. Đó là cái đơn giản như vậy thôi. Để mỗi cái cây nó có cần cái gas đặc biệt riêng của nó, mình không có thể làm tổng hợp được để dùng cho cây hành, cây tỏi, cây ăn quả. Mình phải hiểu biết về nông nghiệp một chút xíu để mình tạo những cái gas phù hợp cho nó, nghĩa là nó cần dinh dưỡng gì trong môi trường đó. Tại cây nó phụ thuộc theo môi trường và đất, nên khi mình tạo được đủ điều kiện đó nó sẽ hiệu quả hơn. Mà khi mình tạo được một cái kết nối là mình tạo cái gas cho cái cây này thì cái kia cây khác thì mình dùng cũng có hiệu quả nữa, nhưng cũng giống như mình nói hồi nãy, khác biệt từ 300 đến 300% là khi mình làm gas đặc biệt cho cái cây đó. Làm sao làm được cái gas đặc biệt cho cái cây đó? Cái đó mình cũng trong giai đoạn trải nghiệm và thực hành. Thì trong giai đoạn đầu mình chỉ dùng cái gas cơ bản thôi, là những cái gas cơ bản mình làm trong lò phản ứng, và mình xem nó sẽ khác biệt như thế nào trong nông nghiệp. Thì trong giai đoạn thứ hai của mình thí nghiệm là mình sẽ đi chuyên gia hơn, sâu sắc hơn để nâng lên cái sản xuất hơn 30%, đến ví dụ đi 300%. Thì đó là cái bí quyết thì cái chia sẻ là tạo một cái kết nối. So that is the basic understanding to create the difference between 300 and 30% is to create the connection bonding. In my initial testing of plasma culture, I just applied basic GANs technology of zinc, CO2, and other C GANs and Epson GANs to see what is the potential difference compared to traditional farming that we get. How is the quality, the pest resistance, the quality of the plant, just a basic understanding, just normal watering or put the bottle next to the tree. I just want to find out the basic reaction before we take a deeper look into how to fine tune it to get higher results. And from my initial finding, just applying basic gas like CO2 and zinc does help a lot, but it does not replace traditional understanding of farming. When we combine traditional farming with GANs technology, we get a big difference. The quality, just by using GANs technology, we greatly increase the quality of the plant and the value we get from it. But to make it a successful business, to do it large scale or long term, then we have to have a foundation in farming. And that's where Jadam and Korean natural farming. Korean natural farming and Jadam don't have to be the method. You can use any method you understand that you have learned in the past. But for new people, I would recommend Jadam because it's very low cost, especially in third world country or people with low income, that anybody can use and apply, and they have a current support system and a methodology that's already established for maximizing the resources we have available at a very low cost. That's why Jadam is successful, and it can eradicate pests from using natural herbs that we have in our environment. Korean natural farming, on the other hand, is a traditional method where it's mostly in animal husbandry that we can apply, change the way we do things, and change the way we take care and look at plants. And that is another way to approach, because it helps us to bring balance to everything. It's not about maximum productivity for the animals or the plants. It's about bringing balance to an environment, and us and the environment. And it's really the ideology behind Korean natural farming that is more important than what we're able to attain by having higher quality plants or animal. Thì với nông nghiệp thì người ta có thể bắt đầu từ đâu cũng được hết trơn, nhưng mình đề nghị nông nghiệp tự nhiên của Hàn Quốc và Chadam nó rất là thuận lợi về rất là rẻ. Mình có thể tận dụng những thứ trong môi trường của mình để áp dụng để xử lý cho cây và giúp cho nó về dinh dưỡng, và nhất là thuốc trừ sâu.
Tại vì thuốc trừ sâu mình có thể làm theo phương pháp tự nhiên, những mấy cái cây cỏ xung quanh nhà mình có thể biến nó thành dung dịch để tưới cây để xử lý mấy con sâu rất là dễ dàng. Tại vấn đề lớn nhất của nông nghiệp là mấy con sâu trùng, thì khi mình xử lý đó đã được thì nông nghiệp rất là dễ dàng. Thì trong trường đó nó giúp cho người ta giải quyết vấn đề đó, và nó cũng có nền tảng bền vững để chia sẻ kiến thức đó miễn phí cho mọi người. Và phương pháp nông nghiệp tự nhiên của Hàn Quốc cũng bổ sung thêm rất là nhiều thứ để mình có thể áp dụng cho nông nghiệp cho nó bền vững và nó hiệu quả hơn rất là nhiều. Mình không nhất thiết phải dùng trời đam hay là phương pháp của Hàn Quốc, mình có dùng mấy phương pháp trước đây, các phương pháp khác. Mình chỉ đề nghị về đó, về cái hiểu biết của trời đam và của Green Natural Farming nó hiệu quả hơn và có nền tảng bền vững hơn, và nó tạo mình một cái kết nối và hiểu biết để giúp mọi thứ trở lại cân bằng, nhất là cái đạo lý của nó về cách sống và cách làm việc. Tại vì cho nâng cái hiệu quả là một cái phần nhỏ trong nông nghiệp thôi, thật sự nó giúp cho mình hiểu biết về cân bằng mọi thứ, về môi trường và bản thân của mình và mọi thứ trong giai đoạn trong đó, chứ không phải mà nâng đến số lượng hay là chất lượng của mấy sản phẩm lên. Thì phương pháp của Hàn Quốc mình áp dụng trong phương pháp này, nhưng mọi người có thể dùng mấy phương pháp khác, và là không phải nhất thiết phải dùng Hàn Quốc hay là Nhật hay là Mỹ hay là permaculture hoặc plasma culture. Mình dùng những phương pháp nào đã phù hợp với hoàn cảnh và môi trường của mình, và mình có thể dùng cái gì tốt trong cái phương pháp đó, lấy dùng nó theo cái phương pháp của bản thân của mình. Mình phải biến đổi chứ không phải là cho một cái công thức chết. Mình phải học cách biến đổi theo môi trường và hoàn cảnh của mình để áp dụng tối đa mọi thứ. So basically, we have to maximize and optimize everything we know and understand. It's not a dead modality or method. Oh, okay, I have to be organic. I have to be permaculture. I have to be this and that. What we need to do is pick whatever works best in our circumstance and environment and incorporate it into our own system. We have to improvise and not just be monkey see, monkey do. We have to improvise what is appropriate for our circumstances and our environment to get the maximum result that we want to achieve. And that's require learning a lot of things, new things, old things. And it's not about replacing existing knowledge, it's about building upon them. Thì kiến thức mình chia sẻ đây là không phải là dẹp bỏ hết những gì người ta biết trước đây, đó là bổ sung thêm, cũng như là bổ sung thêm hiểu biết để mình có cái hành động hiệu quả hơn. That's summing up for Gans technology in agriculture, but to take it to the next level, we have to do more experimentation, require more experience, and that's only happens when we have hands-on, where we tackle different problems one at a time, especially with pests in the environment. And that where we can have you have to learn about basic agriculture, where, for example, Epson is good at repelling certain pests. It does not repel everything. It's certain small number, and we can use that by turning it into Gans technology and applying it at a different level. Then we can help certain plants, because based on my experience, like Epson Gans only help certain plants like corn and beans, but other like Brussels sprout, it makes no difference. So that when we have more experience, we know, okay, with this plant, it works very well, but with that, it doesn't work very well. Thì với nông nghiệp mình phải hiểu biết cơ bản, cũng giống như là muối Epson. Trong nông nghiệp bình thường, muối Epson giúp cho xử lý trừ sâu một số loại cây. Nó không có hiệu quả 100% mọi thứ, nhưng mà đối với theo kinh nghiệm của mình thì đậu và ngô nó hiệu quả hơn. Nó không tiêu diệt hết những ngay là không có sâu, nhưng có sâu nhưng rất là ít. Thì trong giai đoạn thứ hai mình sẽ trồng nhiều ngô hơn và đậu hơn, xem nó còn giống hiệu quả hơn giống trước đây hơn. Nhưng mà trước đây khi mình dùng muối Epson, khi mà trong giai đoạn thứ tư của nano Epson Gans, thì mình thấy sâu nó bớt hơn nhiều đối với một số cây. Đối với mấy cây khác cũng giống như là cây Brussels sprout, mấy cây súp lơ không hiệu quả chút nào hết trơn, còn nhiều sâu hơn nữa.
nên đó mình phải biết từ cơ ứng biến. Thì trong hoàn cảnh đó thì phương pháp của genome thì hiệu quả hơn. Mình dùng xà bông với lưu huỳnh kết nối với một cái thảo dược sẽ xử lý mấy con sâu rất là hiệu quả. Thì thảo dược nào là phụ thuộc theo môi trường của mình, tại vì dù genome cho một cái phương pháp, nhưng đối với môi trường và hoàn cảnh của mình, những cái thảo dược không có tồn tại, thì mình phải biết từ cơ ứng biến. Based on genome method, we can use a natural pesticide, but that is dependent upon our environment. For example, genome may have a recommendation to take care of a certain pest, but our circumstance, our environment does not allow us to have that plant. So we have to look around to see what other alternatives we can use inside. But the basic of that is soap and sulfur. Soap and sulfur is a very big components that take care of a lot of problems. But sometimes we need additional help, which is from herbal solution. Herbal solution can come from any plants around the house that we can use that is in that require a little bit experimenting which one works best. That's why you have to get supplemental learning from 1,000 herbs, that you can pick a list of those herbs that is around our house, or the weed that is effective, or else we can do trial and error to see, okay, let me look at that plant and let me try it out. Or use your intuition, your gut instinct, or from friends and herbalists that you know that this plant is very toxic to this insect, and we can try it out and see how it works. Using herbal solution is a temporary solution until we have better understanding of Gans technology. Once we have complete grasp of Gans technology, we can better implement it, because the technology for Gans is limited to our own understanding of how we implement it. Để trước khi mình có thể áp dụng công nghệ Gans tối đa, thì mình có thể dùng genome để xử lý rất là nhiều vấn đề cơ bản. Tại vì để áp dụng được công nghệ Gans cần một cái hiểu biết rộng rãi hơn và thiếu trải nghiệm. Tại vì cái giới hạn của công nghệ Gans sẽ không phải vì công nghệ đó, mà bản thân của mình để ngộ được làm sao áp dụng được tối đa. Thì theo thầy Cash, để xử lý được mấy con trùng là chỉ dùng Gans đồng, một chút xíu acetamin của đồng và xịt xử lý. Tại vì khi mà dùng đồng nhiều quá, cây nó không lớn nổi, nên mới cần dùng một chút xíu đồng với cái acetamin của nó ở trên để tạo một kết nối, là mình có thể đuổi rất là nhiều sâu từ môi trường đi chỗ khác, hay là giết được nó. So according to Mr. Cash, the best way to take care of the pest and environment is that we have to use copper and a little bit of acetamin on top of the copper to create a connection bond, and we use a solution to spray on the pest. Sometimes we have to use the amino acid of the pest as part of the process of making it to increase the effectiveness, and that we have to experiment. But just the basic, the lowdown of minimum use pesticide is copper and the amino acid on top of the copper, just a little bit, and use that to spray on the plant, and that would be effective most of the time. For other problems, we have to improvise, and let's say worms in the coconut tree, then we have to add that amino acid of that worm into the solution to make it more effective. And this is required trial and error and experimenting and working with Makesh and other people to see how they handle the problem. Thì trong cái công nghệ nghe sẽ cái cơ bản nhất là mình có thể áp dụng là đầu tiên là dùng đồng với acetamin của đồng một tí thôi để xử lý cơ bản về sâu trùng, mấy con sâu. Sau đó mình có thể sâu sắc hơn, tùy theo hoàn cảnh mình có thể bổ sung thêm như là acetamin của mấy con sâu với theo dung dịch đồng đó để nâng lên cái hiệu quả. Thì mỗi người phải trải nghiệm để thử, để thay đổi, để thử mọi thứ. Nhưng trong cái quá trình đó để thử nghiệm, để trải nghiệm, để hiểu biết thêm, thì mình có thể áp dụng cái phương pháp của Hàn Quốc, của Korean Natural Farming, KNF và genome để bổ sung thêm. Chừng nào mình đủ hiểu biết thì mình có thể thực hành hiệu quả hơn. Để cho mấy người bắt đầu thì mình có thể đề nghị đến như đó thôi. Tại vì mỗi người phải bỏ ra để học hỏi, để trải nghiệm, để thực hành, và nhất là kiến thức cơ bản về nông nghiệp.
nhất là chăn nuôi hay là trồng cây, thì phải có một cái nền tảng cơ bản mới phát huy được công nghệ khác. Cái thế công nghệ, nếu mà không biết về nông nghiệp thì bắt đầu từ tại đó, thì bắt đầu phải trải nghiệm đi thực hành để cho mình hiểu biết cơ bản và mình có thể đi sâu sắc hơn. In order to do successful farming, people have to have basic understanding, and that is the foundation. You cannot get around it. You have to learn animal husbandry. You have to learn organic farming and different methods before you can apply Gans technology for maximum benefit. Without knowing any farming and didn't go use Gans technology and expect to be successful, that is really being naive, because life is more about it than just applying Gans. It's about understanding how Mother Nature works and how to stay in harmony and how to assist Mother Nature get back into balance. That's why Korean natural farming is more successful than other methods, because it's involved the human factor. We can let it go naturally, which is you can do with like the one straw revolution method. But on a practical level, most of us will starve to death before we get to that level, because we cannot wait that long for Mother Nature to get back into balance. And that's where Korean natural farming excel, is helping Mother Nature get back into balance faster and work with what we have at the moment until we get to that point where it's self-sustaining. Nobody have 10 years to wait for Mother Nature, because with one straw revolution, that is idealistic environment, because not all of us have land that we acquire is in the best condition. Some land require a lot more to rehab than other land where people have it's already fertile and everything is there to benefit. But most people would have a piece of land that is highly toxic in chemicals and fertilizer, and it takes a little while to rebuild that land. And by using one straw revolution method of naturally and waiting for everything, we are going to go bankrupt and starve to death before we acquire the result that we want. That's where we have human intervention, because of our understanding of how nature works. We intervene and expedite to the point where 5 or 6 years from now, that we don't have to intervene anymore, and the system is self-sustaining. That's what we want to achieve in the long run. But in the short run, by rebuilding the soil, rebuilding the land of its microorganisms, and creating a balanced habitat so that it's self-sustained in the long term, is what we're trying to achieve with green natural farming and with plasma technology. Thì mình thấy phương pháp Hàn Quốc Vietnam là hiệu quả và thực tế nhất đối với cuộc sống hàng ngày của con người, nhất là ở nước Việt Nam của mình. Thì theo phương pháp của ông Nhật của cách mạng một cây gom, trong lý thuyết thì nghe rất là hay, nhưng trong thực tế là trước khi mình tạo được cái cân bằng là mình chết queo rồi, chết đói mất tiêu rồi, thì không có ai mà đủ tài chính mà để thời gian đợi 10 năm hay là 5 năm hết trơn á. Thì trong năm đầu mình phải có một cái thu hoạch để nuôi bản thân của mình và giúp cho môi trường trở lại. Thì theo công nghệ của Hàn Quốc và Việt Nam, giúp cho mẹ địa cầu, mẹ địa cầu đó là bố địa cầu chứ không phải mẹ địa cầu, đó là một cái vấn đề khác nữa, nhưng giúp cho cái thiên nhiên trở lại cân bằng nhanh hơn qua cái hiểu biết của cái môi trường và mọi thứ, là đưa vi khuẩn và vi sinh học địa phương trở lại, cải thiện đất đai trở lại, giúp cho trong quá trình nhanh hơn, để mình không có mất 10 năm hay là 15 năm đợi cho nó. Thì mỗi người tùy theo hoàn cảnh và môi trường, đa số mỗi người sẽ có một miếng đất nó đầy thuốc trừ sâu và thuốc diệt trùng, thuốc trừ cỏ và đủ thứ hóa chất trong trọng hết trơn á. Để trước khi nó đã cân bằng là mình sẽ chết đói rồi, nên mình phải dùng cái phương pháp thực tế và giúp cho nhanh lên cái quá trình đó, để mình cho 4 năm, 5 năm, 6 năm sau đất nó sẽ rất là tốt và đã cân bằng cái lợi, và cái hệ thống nó không cần mình can thiệp nhiều, chỉ cần mình cần bổ sung một chút xíu thôi, nó tự xử lý. Thì qua cái phương pháp của nông nghiệp tự nhiên Hàn Quốc và Việt Nam, mình có thể dùng đó để nhanh lên cái quá trình, và công nghệ Gans cũng giúp cho mình nhanh lên cái quá trình để cải thiện lại đất. Thì sau này mình không cần can thiệp nhiều, khi môi trường đã cân bằng rồi, cây này sức khỏe đủ mạnh, đủ dinh dưỡng, thì mình chỉ cần bổ sung thêm
Tại vấn đề lớn nhất của trong nông nghiệp hiện tại bây giờ là nhiều người chỉ biết lấy thôi à, không có trả lại đất. Nếu mà bạn ở trong cái đất rất là tốt đi, bớt không có ai khai thác nhiều, dù sao bạn lấy đi, nhất là con cháu của bạn sẽ trả cái giá đó 100 năm sau thì đất nó không còn gì hết trơn, không còn gì hết trơn, thì bạn không có trả gì lại hết trơn. Tại mỗi cây nó thu hoạch, nó lấy những dinh dưỡng như đất ra, bỏ vô cái cây đó, mình ăn nó nhưng mình không bổ sung lại, từ từ sẽ thiếu. Thì dù đất đó rất là tốt đi, nhưng con cháu của mình phải trả một cái giá, cũng giống như mình là con cháu của tổ tiên của mình là phải trả giá. Bây giờ đất trước đây nó rất là đầy dinh dưỡng, nhưng tổ tiên của mình không có bổ sung dinh dưỡng cho lại, nên bây giờ đất nó thiếu rất là nhiều dinh dưỡng. Nên khi mình bổ sung được dinh dưỡng, cây sẽ tốt hơn rất là nhiều. Nó quá đơn giản thôi, vì đưa dinh dưỡng đầy đủ chứ không phải mà NPK thôi, kali, nitơ, phosphor, cái đó là không đủ cho đó. Cái đó trong khoa học vớ vẩn, nó làm cho bán hóa chất để dễ giải lý, để bề mặt ngoài cây to nhưng thật sự nó không có khỏe gì mấy hết trơn á. Nên mình sẽ bỏ qua cái lý thuyết đó, nó không có chuẩn, thì mình chỉ cần bổ sung thêm cái dinh dưỡng cho đất, cải thiện nó lại thì cây sẽ tốt. I think the biggest problem in agriculture is people keep taking from the land and not giving anything back. That's why the land is compared to what it was in the past is a lot less in nutrition, in minerals, and highly deficient in minerals compared to what we were before. So the biggest problem is to have to if we live on a land that is highly fertile, then we can take, but our grandchildren, and younger generation later on will have to pay for it, just like what we are paying right now for what our ancestors did when they did not, or our grandparents did when they did not give back to the land. Meaning, when the tree grow, you take the fruits or the veggies grow, and we harvest it. By not giving back that all the minerals it take, we slowly deplenish what is available on the land. So by giving back to the land, by giving back its the parts of the plant, the tree that we don't use, back into the soil to resupply, and plus we add extra stuff like sea salt to add all the minerals back into the soil naturally. We can use a lot of other supplements from green natural farming to put back into the soil, make the soil put back more than what we take. The crop residue we give back, we don't throw it away, take it out, put it in another location. So whatever we take in that location, we have to give back and more, so that the soil will always be at the same level or better than what we had before. And that way, whatever we graze and grow on the land will be much better than what it could be. So it is that simple. It's not that complicated. It just follow the simple understanding is that we have to rebuild the soil, give it the minerals it needs, and give back to the land where we take to keep up with, it's called sustainable farming. Sustainable farming is giving back to the land and we nourish it, instead of keep taking and taking and taking, and that is not sustainable. Thì trong cái bí quyết của nông nghiệp là để lâu dài bền vững là phải trả lại cho đất những gì mình lấy. Trong trả lại qua nhiều phương pháp, cũng như là những mấy thực phẩm mình thấy hỏng, thấy vỡ vẩn, thấy hỏng thối rồi đó, thì mình không phải dùng chỗ khác, mình có thể compost, lên men, cho gà ăn, thì những cái đó sẽ đưa lại trong đất đai hết trơn. Có nhiều cách để đưa lại. Một cách khác là trong dùng muối là một cách đơn giản nhất. Nhiều cái cây thứ vật chăn nuôi chỉ thiếu là đơn giản là muối thôi, không có đặc biệt gì hết trơn, là muối. Khi mình đưa những mấy dinh dưỡng vào đất trở lại, đất sẽ tốt khỏe, sẽ giúp cho đất tốt khỏe hơn. Đưa mấy vị sinh học trở lại giúp cho cải thiện đất, là những mấy cái cây mình trồng rất là sẽ khỏe mạnh. Khi mà cây mà khỏe mạnh, nó có bớt sâu hơn rất là nhiều, không cần dùng thuốc thiên nhiên hay là thuốc hóa chất gì cho. Khi mà bản chất đất đầy đủ dinh dưỡng, cây nó khỏe mạnh, thì cái cơ hội nó có sâu rất là ít. Đúng có cái sâu nó không sao, thì cho nó sâu nó ăn đi, không có vấn đề gì hết trơn á. Khi mình nâng sản xuất nó lên, mình giảm 5, 10, 20%, không có vấn đề.
không cần tham lam quá, phải đầy tối đa. Cái thái độ Việt Nam của mình là phải nâng năng suất lên tối đa, đó là no. Dù con này con kia có ăn thì mình chia sẻ đi, chia sẻ một bớt không chết đâu, không cần để đòi hỏi tối đa. Đầu tiên là mình phải tạo một cái môi trường cân bằng và trả lại những gì mình lấy. Khi mà đi theo cái đạo lý đó thì cái nông nghiệp sẽ rất là đơn giản, và đơn giản hơn là mình chọn nhiều nó phù hợp trong cái môi trường. Mình ở Việt Nam trồng cái cây làm gì, nó không phụ thuộc vào môi trường, nó không có bền vững. Nếu làm nông nghiệp thì đầu tiên là mình chọn một cái sản phẩm địa phương, nó bền vững, bản chất nó không có sâu nào ăn hết trơn, chứ không phải trồng cái cây súp lơ của phương Tây ở trong môi trường Tây đem về Việt Nam và dùng đủ thứ thuốc để xử lý nó hết trơn. Đó là không phải là phương pháp bền vững. Đúng, mình có thể trồng mấy cây trong ngoài địa phương, nhưng nó vào một phần trăm nhỏ của thu hoạch của mình thôi, chứ không phải một phần lớn, như là nhiều lắm là 30%. Sau này khi mình hiểu biết về môi trường và áp dụng công nghệ Gans để biến đổi môi trường thì mình có thể trồng mấy cây ngoài môi trường của nó, ngoài địa phương của nó trong cho mình. Nhưng đầu tiên là trong nông nghiệp, là trong khởi đầu đầu tiên là phải biết chọn đúng cái cây trong địa phương, dù đó là chăn nuôi hay là nông nghiệp về trồng trọt, là phải biết nuôi con nào trong môi trường đó, cây nào trong môi trường đó, chứ không phải lấy từ xa đến. Sau này mình bền vững hiểu biết rồi mình có thể mở rộng ra. When it comes down to farming and animal husbandry, the most important thing is picking the right animal for the environment and the right plants for the environment. It's not optimum to pick a plant outside of its habitat, outside of the environment to where we are and try to make it go optimum. That is a no-no. That is if you use conventional farming, that may be okay, but for natural farming, it's not ideal, especially if you're trying to do sustainable long-term to support yourself or your family. The easiest way, the best way is to pick a crop that is local. It's low maintenance, very little pests want to eat to deal with it, and use that at 70% of your crops, or 70% of your animals that you're raising is local animals. They are well conditioned. They are very easy to deal with and take care of than just taking something out of its habitat where you're trying to get used to the new environment, and you create all kind of disease and pests because it's not native to the land. The first thing is use something that is native. Native plants like that, basically pest proof. Animals that is native to environment, you don't have to worry about getting virus in the wintertime, being too cold, and putting heat lamps. Having like what we do right now is putting heat lamps for chickens in the wintertime. That is ridiculous. They should be able to survive in the winter by themselves. That is natural. It is unnatural when they cannot live in the normal habitat. So the first thing is selection. Be selective of what we raise and what we plant and what we do. It has to be in alignment with the natural habitat. Sometimes we grow and raise things that are GMO without realizing it because of the lack of information. To try to do something natural animals, natural breed, if there is anything natural left anymore, and grow natural stuff, that it'll be much better in the long term. Khi mà làm nông nghiệp, tốt nhất là trồng những đồ thiên nhiên, rau cải trong đồ bản địa, bản gốc. Chăn nuôi thì đa số là bị biến đổi hết trơn rồi, để kiếm gì một nguồn gốc thì hơi khó, nhưng mình cũng thể tự cơ ứng biến được, nhưng mình chọn những cái lựa chọn tốt nhất là những gì trong địa phương thôi. Khi mà mình trồng trong địa phương, nó cái đề kháng những cái sâu bệnh nó rất là hiếm hơn rất là nhiều. Đừng có lo về cái sản xuất, ok con gà này nó đẻ nhiều trứng hơn, nó mập hơn, đó là bị biến đổi hết trơn rồi, đó không phải là thiên nhiên. Thứ hai nữa, mình nuôi con gà cho nó khỏe mạnh, dù ốm hay là mập, nó là của con gà sạch,
chất lượng cao. Đừng có lo quá về mặt ngoài là nó phải ok 6 tháng nó phải hơn 2 cân mới được, 2 cân mới được, mới là gà tốt. Cái nhiều thịt, bạn hình dung đi, cái thằng mập, con mập, thằng mập nó mập mạp gì đó, bạn muốn ăn nó hay không? Dù ăn thịt người phải là tốt, nhưng mà khi cái thứ mập mà không nghĩa là tốt, nó cái nâng đúng. Đối với kinh doanh thì cân nhiều thì nhiều tiền, nhưng không nghĩa là nó khỏe. Thằng con gà ốm hơn, không đủ cân như là 2 cân, nhưng bản chất về khỏe mạnh, dinh dưỡng nó đầy đủ ở trên. Quan trọng là chất lượng chứ không phải là số lượng hay là số cân bao nhiêu. Thì cái cây cũng giống như vậy, cái cây là nó đầy dinh dưỡng bao nhiêu, đầy sức sống bao nhiêu, chứ không phải mà nó to mà nó nặng. To nặng ăn cho một cái xác đó thôi à, không có giá trị gì mấy hết trơn. Khi nào mà hiểu biết về nông nghiệp tự nhiên bền vững thì đúng, tất nhiên thì cái sản phẩm mình nó còn chất lượng cao hơn, lớn hơn cái truyền thống nữa. Nhưng nó cần một thời gian để mình học hỏi, để mình thuộc cách để làm cho hiệu quả nhất. Nhưng những người khởi đầu mà không có kinh nghiệm hết trơn thì đừng có lo quá để so sánh với truyền thống. Cái mình đang cần tập trung vào là chất lượng chứ không phải là số lượng. Chất lượng sẽ có hiệu quả hơn nhiều. Mình ăn cái cây nó nhỏ hơn nhưng mình sẽ no nhiều hơn và tốt hơn sức khỏe rất là nhiều. Mình không có trả giá cái sai đã phát nhiều, cái tác dụng phụ của nó. Chăn nuôi cũng giống như chăn nuôi cũng giống như vậy thôi. Con gà có thể không to lớn giống như bình thường, nhưng mà theo kinh nghiệm của mình, con gà mình không có thua về mấy con gà công nghiệp, nó còn hơn nữa, vì nó khỏe mạnh, nhanh hơn. Nhưng mà cái truyền thống hiện tại bây giờ ta nghĩ là con gà để nuôi sạch sẽ nhỏ hơn, tại vì họ không dùng đúng phương pháp. Khi mình dùng đúng phương pháp, nó không phải còn nhỏ hơn, nó còn to hơn, mà chất lượng cao hơn rất là nhiều về đủ thứ, về mặt cái chân á. Nhưng đó mỗi người phải tự trải nghiệm mới hiểu biết được cái giá trị. Vấn đề lớn nhất của người Việt Nam là không biết sạch là gì. Họ không biết sạch là gì, họ ăn sạch vì sợ chết, chứ vậy không hiểu biết về chất lượng sạch nó đem đến cái hiệu quả gì đến cho con người như thế nào. Thì trong cái quá trình này sau này mình sẽ hướng dẫn cái ý nghĩa của sạch thật sự chứ không phải sạch mà không có sình, không có đất thì hết trơn nha. Tại cái hiểu biết của Việt Nam về sạch quá kém. Những người hiểu biết về nông nghiệp, tôi bảo đảm mình hiểu biết về nông nghiệp sạch như thế nào luôn nữa, kiến thức quá là thiếu thoát. The biggest problem right now in Vietnam and other countries, people don't understand the meaning of organic or what it means to be truly organic. You can carry the name organic, doesn't mean it's in high quality. To buy organic label for big company is not hard. For Vietnam, it's even easier. So one of the process later on for me is to help people, we educate people and to understand what it means to be truly organic and how would the organic product help people. Organic, when you eat organic food, it's easier to digest, you have more energy, you're more alive. The nutritional value and everything you get out of it is exponential. And not to mention the taste and the ethical part of it. Thì trong nông nghiệp sạch đó, khi mình ăn đồ sạch thật sự đó, nó đầy dinh dưỡng hết trơn, mình có nhiều sức sống hơn, khỏe mạnh hơn rất là nhiều, dễ tiêu hóa hơn. Và sau này mình sẽ bỏ một cái video khác để giải thích về gọi là sạch thật sự như thế nào, chứ không phải mà gọi là Việt Gap hay là Việt Global mà cái bớ bận đó mua cái giấy rất là dễ dàng để dán lên, như nó làm đủ theo tiêu chuẩn đi cũng vẫn là chưa sạch nữa. Tại vì Việt Nam chưa có môi trường ăn đồ sạch thật sự, họ chỉ cần độ an toàn thôi. Đó là cái khác biệt độ an toàn và độ sạch. So I will end it here and thank you, và mình sẽ kết thúc ở đây và hẹn mọi người ở video sau. Ok, bye bye.